Chào các bạn, trước mặt mình đây là một cái sản phẩm khác của bạn Nguyễn Như Nỉ chế tạo. Đây là chiếc scooter có gắn động cơ xăng. Nó là cái động cơ được lấy từ máy cắt cỏ. Bạn Nỉ đã chế tạo cái bánh sau có cái hệ thống vận động như thế này. Cái màu lớn đó là cái hộp số tự vận động qua cái bánh tăng để vận động cái bánh sau để làm cho cái xe chạy. Bạn có gắn thêm thắng đĩa nữa cho nó an toàn. Cái xe này chạy cũng khá là nhanh, chạy khá là nhanh, cho nên là phải gắn thêm cái thắng đĩa cho nó an toàn. Cái khung sườn của chiếc xe này thì do bạn tự chế tạo luôn, tự mua thép về hàng và uống. Kết cấu thì nó khá là đơn giản như vậy. Bây giờ nhờ bạn Nỉ chạy thử cho các bạn xem. Khởi động cách dập như là máy cắt cỏ bình thường. Chạy khá là tốt. Cái tiếng thì nó hơi ồn, nhưng mà nếu mình chế tạo cái bô giảm thanh cho cái động cơ này thì nó sẽ đỡ ồn hơn. Tốc độ khá là nhanh đúng không? Nhanh quá ha. Mình nghĩ chắc khoảng là 40 đến 50 km/h. Bạn Nỉ là một sinh viên khoa cơ khí động lực của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật. Một sinh viên khá là năng động, có nhiều sản phẩm rất là thú vị. Rồi, xin cảm ơn các bạn.